Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin chia sẻ thêm một công thức mới để làm món bánh cuốn tráng chảo mềm ngon như bánh cuốn tráng hơi. Đồng thời, Hana cũng chia sẻ thêm một cách cải tiến làm giấy nến dễ lấy ra hơn là cách trước Hana sử dụng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana nhé. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột, mình sẽ sử dụng 130g bột gạo, 80g bột năng. Rây đều hỗn hợp này lên và để qua một bên. Công thức mới hôm nay, Hana sẽ dùng cơm nguội. Cơm nguội mình dùng 50g, cho vào cối xay sinh tố, thêm vào 200ml nước và đem xay khoảng 2 phút cho thật là mịn. Sau đó cho hết phần nước cơm này vào bột và trộn đều lên. Khi trộn hỗn hợp bột và nước thật là hòa quyện và có độ sệt giống như Hana, thì mình sẽ thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn và khuấy đều. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy mạnh tay và đảo đều từ dưới lên, giúp cho bột và dầu thật là hòa quyện, không còn thấy dầu nổi trên mặt bột nữa là đạt. Khi trộn dầu và bột xong, mình sẽ thêm vào 225ml nước, khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào 250ml nước, 1/4 muỗng cà phê muối, đậy nắp lại và nấu sôi. Khi nước sôi, mình sẽ tắt bếp và cho từ từ phần nước này vào bột, khuấy đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn vừa cho vừa khuấy, mình đừng cho hết vào một lần. Nếu mình đổ hết vào một lần, phần bột này sẽ bị đặc. Một chút mình tráng bánh dày, không được mỏng. Và đậy kín bột lại, để bột nghỉ 30 phút cho bột nở. Trong khi chờ bột nở, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Nấu sôi 3 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu sôi thì cho 50g tôm khô vào, chiên khoảng 1 phút hoặc cho tới khi tôm có mùi thơm. Tôm này cô bác, anh chị và các bạn sử dụng tôm loại nhỏ, ngâm mềm, rửa thật sạch và để ráo nước. Sau khi chiên tôm xong, mình sẽ cho vào 80g hẹ hoặc hành lá cắt nhỏ, đảo đều, tắt bếp và để nguội. Phần nước chấm, nước mắm thì Hana có để công thức dưới phần mô tả. Nước tương thì mình sẽ dùng 6 muỗng canh nước cho vào chén. Thêm vào 2 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê dầu hào, khuấy đều lên, và 1 muỗng cà phê hắc xì dầu, 2 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1/2 muỗng cà phê dầu me, một ít tiêu xay, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, khuấy đều và để qua một bên. Bắt một cái son nhỏ lên bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn, sau đó thêm vào 10g hành tím, 20g hành tây và 1 gốc ngò nếu có. Mình sẽ phi thơm hỗn hợp này. Khi hành ngò thơm thì mình sẽ cho hết chén nước gia vị lúc nãy vào, khuấy đều, nấu sôi và tắt bếp. Mình sẽ lọc bỏ phần xác hành, lấy phần nước tương. Bây giờ đã xong phần nước chấm và nhân, mình sẽ đi tráng bánh. Để chuẩn bị tráng bánh, giống như mọi lần, Hana sử dụng một miếng giấy nến và mình sẽ cắt phần giấy nến này lớn hơn phần đáy chảo một xíu. Với những lần chia sẻ trước,
Hana thường cắt giấy nến chừa lại một bên, để một chút mình cầm mình lấy ra cho dễ. Sau khi chia sẻ xong, Hana thấy chị Ngọc làm theo cách Hana làm, nhưng mà chị chừa hai bên, để một chút mình tráng bánh, thì mình cầm hai bên lấy ra dễ hơn cách Hana chia sẻ. Nên Hana làm theo và chia sẻ lại cho cô bác, anh chị và các bạn. Hana cảm ơn chị Ngọc nhiều. Và chuẩn bị thêm một miếng khăn giấy, một chút mình lau phần bột thừa. Lấy bánh thì mình cũng giống như mọi lần, chuẩn bị một cái khuôn, sao cho phần khuôn này vừa với đáy chảo, và bọc giấy bạc, sau đó quét dầu ăn để chống dính. Bột sau khi để được 30 phút thì mình sẽ khuấy đều lên và lọc qua rây cho bột được mịn. Nếu lúc nãy mình xay cơm nguội không được mịn, khi lọc qua rây, sát cơm còn nhiều, thì mình phải cho sát cơm này vào cối, thêm một ít nước bột vào xay tiếp. Nếu mà ít giống như của Hana, mình có thể lọc và bỏ, không cần phải xay thêm. Sau đó khuấy đều bột và đem đi tráng bánh. Trước khi tráng bánh, cô bác, anh chị và các bạn cũng làm nóng chảo bằng cách cho một ít nước vào đun sôi và đổ hết phần nước này ra. Vì bột mình có trộn thêm cơm nguội, nên khi khuấy, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy từ dưới lên trên. Mình làm như vậy thì phần bã cơm không bị đóng lại dưới đáy. Khi thử một giọt bột vô chảo, nếu 1-2 giây mà bột rớt xuống thì là độ nóng của chảo chưa đạt, thì mình phải làm nóng chảo thêm một chút nữa. Bột đạt là khi mình nghiêng chảo, phần bột này không rớt xuống. Nếu mà cô bác, anh chị và các bạn mình không làm đủ độ nóng, một chút mình tráng bột, phần bột không bám đều chảo, bánh mình không được tròn và đẹp. Sau khi quét dầu xong, mình sẽ cho phần giấy nến này lên áo đều phần dầu lúc nãy. Mình làm như vậy một chút, phần giấy nến không bị dính mặt bột, và mặt bánh mình có độ ẩm từ dầu, sẽ không bị khô khi mình để bên ngoài. Vì bột có cơm nguội nên cô bác, anh chị và các bạn đổ bột vào chảo mình đừng để lâu, và cũng đừng lắc chảo qua lại nhiều lần. Mình để khoảng 1-2 giây, sau đó mình đổ hết phần bột thừa ra và đậy giấy nến lên. Làm như vậy thì phần bánh của cô bác, anh chị và các bạn sẽ mỏng và ngon hơn. Vì bột tráng rất mỏng nên mình chỉ cần để khoảng 30 giây là bánh đã chín. Mình nhẹ nhàng lấy bánh ra, tiếp tục làm như vậy cho hết phần bột còn lại. Vì bột mỏng nên khi mình đổ xong cái thứ hai thì mình có thể cho nhân vào cái thứ nhất và gói lại. Vì giấy nến lần này mình chừa hai đầu nên mình lấy ra một cách rất là dễ dàng. Hana rất thích tìm tòi và học hỏi, thấy cái gì ai hay thì mình học, sau đó thử nghiệm và tìm những cách mà mình cảm thấy đơn giản nhất, dễ nhất để chia sẻ lại với cô bác, anh chị và các bạn. Phần nhân cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm hành phi nếu thích. Chỉ cần làm giống như những gì Hana chia sẻ thì mình dễ dàng có được món bánh cuốn tráng chảo mỏng, mềm, mịn giống như bánh cuốn tráng hơi. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.